Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện thú vị về gạo, thứ mà chúng ta Việt Nam thường gọi là hạt ngọc trời. Ở Việt Nam, gạo là linh hồn của bữa cơm gia đình, nhưng nếu bạn sang những nước Ả Rập hay Nam Á, bạn sẽ thấy gạo ở đó hoàn toàn khác và người ta cũng không nấu cơm bình thường như Việt Nam của chúng ta. Đôi khi còn xào lên hoặc cho thêm một thứ gì đó, rồi hạt gạo cũng không mềm như Việt Nam của chúng ta. Tại sao lại vậy? Sự khác biệt này không chỉ nằm ở hạt gạo mà còn là một câu chuyện liên quan đến văn hóa, địa lý và ẩm thực. Trước tiên hãy nói về gạo Việt Nam, thứ mà chắc chắn nhiều bạn ở đây đã quá quen thuộc, còn ai không quen thuộc chắc không phải là người Việt Nam. Việt Nam chúng ta nằm ở vùng Đông Nam Á, nơi có khí hậu nhiệt đới gió mùa, đất phù sa màu mỡ từ sông Hồng, sông Cửu Long. Đây là cái nôi lý tưởng để trồng lúa nước. Từ hàng nghìn năm trước, người Việt đã gắn bó với cây lúa, đến mức lúa gạo không chỉ là thức ăn mà còn là một biểu tượng văn hóa. Bạn có biết được không, trong ca dao, trong lễ hội, thậm chí cả trong thần thoại, lúa gạo luôn xuất hiện như một phần không thể thiếu. Gạo Việt Nam chủ yếu là gạo trắng, có những loại như là gạo tám, có những loại hạt tròn như là gạo nếp. Đặc điểm chung đều dẻo và thơm. Khi nấu lên, cơm Việt Nam thường mềm, dính nhẹ, dễ ăn với nước mắm, canh rau, thịt kho. Người Việt thích cảm giác hạt cơm quyện vào nhau, ăn một miếng thì thấy mềm mại, thấy no và thấy ấm bụng. Ngoài cơm, gạo còn được biến tấu thành cháo, bánh chưng, bánh giò, bánh xèo, đủ mọi thứ ngon mà chỉ cần nghe thôi đã thấy thèm. Câu chuyện ẩm thực ở đây gắn liền với cách sống của người Việt Nam. Mình trồng lúa nước, sống gần sông ngòi nên cách chế biến gạo cũng đơn giản, gần gũi, luộc, hấp, đồ. Gạo Việt Nam không cần quá nhiều gia vị cầu kỳ vì bản thân nó đã mang hương vị của đất trời rồi. Nhưng nếu bạn sang Ả Rập hay Nam Á, bạn sẽ thấy một thế giới gạo hoàn toàn khác. Nào, hãy cùng thử xem gạo của họ là gạo như thế nào. Bây giờ, hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa một cánh đồng ở Ấn Độ hay Pakistan, nơi sản sinh ra thứ gạo được gọi là Basmati trứ danh. Nam Á, với địa lý trải dài từ dãy Himalaya hùng vĩ xuống vùng đồng bằng sông Hằng, có khí hậu khô hơn Việt Nam, đất đai cũng đa dạng hơn. Chính điều này đã tạo nên những giống gạo đặc biệt mà nổi bật nhất là Basmati, loại gạo được mệnh danh là hoàng tử trong thế giới gạo. Vậy thì gạo Basmati khác gì với gạo Việt Nam? Trước hết nhìn thôi đã thấy khác rồi. Gạo này hạt rất dài, mảnh, khô, màu hơi ngà chứ không trắng tinh như gạo tám. Khi nấu chín nó không dính mà tơi ra, từng hạt như là những cái viên ngọc trai dài. Gạo Basmati này có hương thơm tự nhiên, thoảng mùi thảo mộc, đôi khi người ta còn ví nó như mùi gỗ đàn hương. Cái tên Basmati trong tiếng Hindi có nghĩa là nữ hoàng của hương thơm. Và đây là một cách đặt tên đầy ẩn ý. Về ẩm thực, người Nam Á không nấu cơm để ăn bình thường như mình. Họ biến gạo thành những món ví dụ như là món biryani, món cơm trộn thịt gà, thịt cừu với nghệ, quế, hồi và đinh hương. Hay như ở Pakistan, người ta sẽ thấy món gọi là món pulao, một món cơm rang gia vị nhẹ nhàng nhưng vẫn đậm đà. Cách nấu thì cũng khá là cầu kỳ. Họ thường ngâm gạo trước rồi rang với bơ hoặc là dầu, thêm gia vị, sau đó mới hấp hoặc là nấu chín. Kết quả là hạt cơm thấm đẫm rất nhiều gia vị, ăn một miếng là thấy cả một vũ trụ gia vị bùng nổ ở trong miệng. Văn hóa của Nam Á cũng ảnh hưởng đến cách họ dùng gạo. Ở đây ẩm thực chịu ảnh hưởng từ hàng nghìn năm giao thoa với Ba Tư, Trung Á, thậm chí là cả Anh Quốc thời kỳ thuộc địa. Gạo không chỉ là thức ăn bình thường mà còn thể hiện một sự tinh tế và giàu có. Một đĩa cơm như vậy đầy màu sắc trên bàn tiệc luôn là niềm tự hào của các gia đình. Nhưng mà nếu bạn nghĩ gạo Nam Á đã là khác biệt rồi thì hãy xem ở thế giới Ả Rập, họ còn chế biến các món từ gạo một cách phức tạp hơn. Ả Rập thì có gì? Có những sa mạc cát vàng trải dài, những đoàn lạc đà chở hàng hóa và đâu đó là mùi thơm của cơm nấu với nghệ tây. Các nước Ả Rập thì đương nhiên họ không phải là những vùng trồng lúa lớn, với khí hậu khô cằn, đất đai chủ yếu là sa mạc. Nhưng đừng nghĩ vậy mà họ không biết sử dụng gạo một cách thú vị. Gạo ở đây thường nhập từ Nam Á, ví dụ như là các giống Basmati đã nói, hoặc trồng ở những vùng hiếm hoi có nước như thung lũng của những dòng sông. Gạo Ả Rập cũng giống Nam Á ở chỗ hạt dài, khô, tơi nhưng cách chế biến thì mang đậm dấu ấn Trung Đông. Một món tiêu biểu được gọi là kapsa, cơm nấu với thịt cừu, gà hoặc cá, thêm nghệ tây, nho khô và hạt điều. Hay như món mandi, món cơm hấp ở trong lò đất, thịt được treo phía trên để nước thịt nhỏ xuống thấm vào gạo. Nghe thôi đã thấy rất khác biệt rồi. Họ cũng thích rang gạo với bơ, quế, nhục đậu khấu trước khi nấu, tạo ra một hương vị ấm áp, cay nồng, hợp với cái lạnh của đêm sa mạc. Văn hóa Ả Rập thì gắn liền với thương mại và du mục. Gạo không phải là thứ họ sản xuất nhiều mà thường là hàng hóa quý trên con đường tơ lụa xưa kia. Vì thế khi dùng gạo, họ biến nó trở thành một món ăn sang trọng, thường xuất hiện trong các bữa tiệc lớn như lễ hội Ramadan. Gạo ở đây không chỉ để ăn no mà còn để thể hiện lòng hiếu khách, một giá trị cốt lõi của người Ả Rập.
Như vậy các bạn có thể thấy sự khác biệt giữa gạo Việt Nam, Nam Á và Ả Rập không phải ngẫu nhiên mà đều bắt nguồn từ địa lý. Việt Nam mình có đồng lúa ngập nước, khí hậu ẩm ướt nên gạo dẻo, mềm, hợp với cách ăn đơn giản. Nam Á thì khô hơn, đất đai gần Himalaya lại cho ra gạo basmati dài, thơm, phù hợp với các món trộn gia vị. Còn Ả Rập vì ít đất trồng lúa, họ biến gạo thành thứ xa xỉ, chế biến cầu kỳ để tôn vinh giá trị của nó. Địa lý không chỉ quyết định giống gạo mà còn ảnh hưởng đến cách người ta trồng và thu hoạch. Ở Việt Nam, lúa nước cần nhiều công sức, từ cày cấy đến gặt hái. Đó chính là lý do người Việt coi gạo là hạt ngọc trời. Trong khi đó Nam Á, gạo basmati cần đất khô, ít nước và thường được trồng ở vùng chân núi. Người Ả Rập thì gần như là không trồng mà nhập khẩu nên họ trân trọng gạo theo cách khác, biến nó trở thành một nghệ thuật ẩm thực. Gạo không chỉ là thực phẩm mà còn là tấm gương phản chiếu của văn hóa. Ở Việt Nam, gạo gắn với đời sống nông dân, giản dị, chân chất. Cơm trắng, nước mắm, hình ảnh của bữa cơm gia đình và sự sẻ chia. Trong lễ cưới, lễ tang, gạo nếp, bánh chưng đều mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc. Sang Nam Á, gạo là cầu nối giữa các nền văn hóa. Biryani không chỉ là món ăn mà còn là câu chuyện của người Hồi giáo, của người Hindu và những vương triều Mughal xưa. Gạo ở đây là biểu tượng của sự sáng tạo, của sự giao thoa. Còn trong thế giới Ả Rập, gạo là dấu ấn của sự hiếu khách, của những bữa tiệc đoàn viên. Một đĩa kebsa đầy ắp không chỉ để ăn mà còn để mời bạn bè, hàng xóm, thể hiện tinh thần cộng đồng. Như vậy về mặt ẩm thực, gạo Việt Nam thiên về sự tinh tế trong giản dị. Một bát cơm trắng ăn với cá kho, rau muống là đủ để thấy hạnh phúc. Ngược lại, Nam Á và Ả Rập lại là sân khấu của gia vị. Họ không để gạo một mình mà luôn kết hợp với nghệ, hồi, quế, nho khô, thậm chí cả các loại trái khô khác. Nếu cơm Việt Nam là bản nhạc đồng quê nhẹ nhàng thì các món tại khu vực kia là bản giao hưởng đầy màu sắc. Cách nấu cũng khác. Người Việt thích đơn giản, hấp, luộc để giữ nguyên vị của gạo. Gọi là hấp và luộc tức là những cái cách mà sử dụng nước đơn giản thôi, chứ đương nhiên không ai gọi là hấp gạo, luộc gạo mà phải là nấu cơm. Người Nam Á và Ả Rập thì rang, trộn, cầu kỳ hơn để gạo thấm gia vị. Điều này cũng phản ánh lối sống. Việt Nam thiên về nông nghiệp tự cung tự cấp, còn Nam Á, Ả Rập chịu ảnh hưởng từ thương mại, giao thoa nên món ăn cũng phức tạp hơn. Như vậy các bạn có thể thấy, chỉ một hạt gạo thôi mà chứa đựng cả một thế giới văn hóa, địa lý, ẩm thực. Gạo Việt Nam dẻo thơm giản dị như chính con người Việt Nam. Gạo Nam Á dài, mảnh, đậm đà như sự phong phú của vùng đất này. Gạo Ả Rập tươi ngon, sang trọng như tinh thần hiếu khách của sa mạc. Dù khác nhau nhưng tất cả đều là hạt ngọc trời, là món quà thiên nhiên mà con người đã tạo ra. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.